Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Mặc dù tất cả những huyền thoại về biển cả cùng những hiện tượng bí ẩn đều ít nhiều thiếu tính xác thực, nhưng câu chuyện về những con tàu ma vẫn tiếp tục lan truyền với vô vàn suy đoán đáng sợ và nỗi ám ảnh kinh hoàng. Liệu bạn có tin vào sự tồn tại của thế giới tâm linh hay không? Hãy comment ngay bên dưới nhé. Trong khi một số ít người cho rằng tàu ma không có thật, nhưng số đông lại tin rằng trong số những lời đồn thổi được theo dệt cùng năm tháng ấy, có những bí mật liên quan đến những điều siêu nhiên mà những con tàu ma đang chứa đựng đến nay vẫn khiến nhiều người phải dựng tóc gáy. Đã nhiều thập kỷ trôi qua, những con tàu ma này vẫn lên đên trên biển, mang theo những bí mật của riêng chúng xuống lòng đại dương. Và 7 con tàu ma mà Emin giới thiệu ngay sau đây sẽ khiến bạn không khỏi rùng mình vì câu chuyện xoay quanh chúng. Giờ thì chúng ta hãy cùng đến với video 7 con tàu ma rùng rợn và đáng sợ, trôi dạt không một quốc gia nào dám nhận nhé. 7. Jansen. Đầu tiên ở vị trí số 7 là con tàu ma mang tên Jansen. Những câu chuyện về con tàu ma luôn luôn mang màu sắc huyền bí, mặc dù những câu chuyện này còn không có một nội dung rõ ràng, nhưng chính điều này càng làm cho màu sắc của những con tàu ma càng thêm nổi bật. Vào năm 2006, chiếc trực thăng Cosworth của người Úc đã tìm ra một con thuyền đang trôi 180 km tại vịnh Carpentaria ở khu vực Tây Nam Weipa, Queensland. Con tàu trong tình trạng dây nhổ neo bị đứt và trên tàu không có một bóng người và hoàn toàn trống rỗng. Không ai biết điều gì đã xảy ra với con tàu. Nhiều người cho rằng vì con tàu bị đứt dây rồi bị dòng nước cuốn đi, đó chính là lý do vì sao con tàu lại trống rỗng. Nhưng đó là toàn bộ những gì đã điều tra được cho tới nay. Ngoài tên Jansen được in trên mạn tàu, không còn bất kỳ manh mối nào khác để xác định danh tính của con tàu này. Những cuộc điều tra của nước Úc cho thấy không hề có tín hiệu cầu cứu được phát ra, đồng thời không có bất kỳ giấy tờ hoặc báo cáo của quốc gia nào về sự mất tích của con tàu. Thậm chí những nhà điều tra không thể biết được chủ sở hữu hoặc nguồn gốc của con tàu này. Nó dường như không thuộc về sự hiểu biết và tầm kiểm soát của con người. 6. Medan Uran. Con tàu ma đáng sợ ở vị trí số 6 chính là Medan Uran. Những năm 40 của thế kỷ trước đã xảy ra khá nhiều vụ tàu ma mất tích. Một trong những trường hợp đó là tàu Uran Meda của Hà Lan. Câu chuyện diễn ra vào năm 1947, một số trạm radar của Anh đặt tại Singapore và đảo Sumatra, Indonesia đã nhận được tín hiệu kêu cứu từ tàu chở hàng Uran Medan của Hà Lan với nội dung SOS, SOS, tất cả đã chết, tôi là người duy nhất còn sống. Một lát sau, tín hiệu được nối lại, nhưng chỉ có một câu duy nhất, tôi sắp chết rồi. Và mọi chuyện kết thúc trong im lặng. Ngay lập tức, các cuộc tìm kiếm cứu hộ đã được thiết lập và cuối cùng, người ta tìm thấy con tàu cách nơi phát ra tín hiệu cuối cùng là 80 km tại vịnh Malacca. Bạn đoán xem điều gì đã xảy ra với con tàu? Chắc chắn bạn sẽ không thể ngờ rằng cảnh tượng đáng sợ mà hai tàu cứu hộ của Mỹ nhìn thấy là viên thuyền trưởng gục chết tại khoang lái. Các thủy thủ đoàn chết rải rác trên tàu, tất cả họ đều có điểm chung là mắt mở to và nét mặt thất thần, sợ hãi như gặp phải điều gì đó rất đáng sợ. Nhưng đồ đạc, tài sản và những vật phẩm có giá trị khác không hề bị đánh cắp. Không ai biết điều gì đã xảy ra trên con tàu. Có nhiều giả thuyết cho rằng cái chết bí ẩn của các thủy thủ đoàn trên tàu Medan Uran liên quan đến các hoạt động huyền bí hoặc cuộc xâm lược của người ngoài hành tinh. Cũng chính từ đó, Uran Medan trở thành một trong những con tàu ma nổi tiếng và bí ẩn nhất lịch sử. 5. K2. Tiếp theo trong danh sách này ở vị trí số 5 là con tàu ma K2, còn được biết đến với cái tên du thuyền ma, trôi nổi ngoài khơi bờ biển phía Bắc Australia vào ngày 18 tháng 4 năm 2007. K2 rời bờ biển Adelaide trước đó 3 ngày, nhưng sự im lặng của biển cả bao la đã làm cho câu hỏi của con người về sự biến mất của 3 thủy thủ được miêu tả là lạ lùng, mãi đến nay vẫn chưa có lời giải đáp. Quan chức cho biết du thuyền vẫn còn nguyên vẹn, máy móc hoạt động bình thường. Điều đáng sợ hơn là trên du thuyền, bộ tách trà, thức ăn và dao nĩa được bày trên bàn. Một laptop đang bật và động cơ vẫn chạy. Hệ thống báo động của tàu bao gồm radio và GPS được xác nhận là bình thường và số áo phao trên tàu vẫn còn nguyên. Nhưng chỉ duy nhất không thể tìm thấy 3 người trên tàu. Theo báo cáo từ lực lượng cứu hộ, chiếc giường cũ trên tàu vẫn còn hơi ấm, dường như vừa có người mới nằm ở đấy. Thế nhưng trong con tàu chỉ còn được thấy sự tĩnh lặng, yên ắng một cách đáng sợ. Vậy những người trên tàu đã đi đâu? 10 máy bay đã được triển khai trong các hoạt động tìm kiếm, nhưng tất cả đều vô vọng. Các kịch bản giả thuyết được đưa ra bởi các nhà mật mã học cho thấy phi hành đoàn sẽ bị tấn công bởi động vật biển khổng lồ như mực khổng lồ. Thế nhưng không ai lý giải được vì sao, nếu có một cuộc tấn công mà toàn bộ mọi vật trên tàu đều nằm nguyên vẹn tại chỗ, tựa như những người trên tàu bị hòa vào không khí. Theo bạn, lý giải điều này như thế nào?
4. Baltimore. Vị trí số 4 chính là Baltimore. Con tàu ma lênh đênh trên biển hơn 3 thập kỷ, nhưng không ai dám đến gần, bởi câu chuyện xoay quanh nó tựa như một bộ phim ma được sản xuất bởi Hollywood. Baltimore mất tích vào một ngày tháng 10 năm 1931 và lần cuối cùng người ta thấy nó vào năm 1969. Câu chuyện về con tàu ma Baltimore cho đến nay vẫn là một trong những bí ẩn lớn nhất trong lịch sử hàng hải thế giới. Tàu ma SS Baltimore, hay còn được gọi là SS Angermanhafen, được đóng vào năm 1914 tại Thụy Sĩ. Con tàu khổng lồ bọc thép 1.332 tấn và chạy bằng hơi nước. Baltimore có nhiệm vụ vận chuyển hàng hóa từ Hamburg đến Thụy Điển và ngược lại. Baltimore trở nên nổi tiếng sau khi vượt biển Tây Bắc khắc nghiệt của Canada. Tuy nhiên, vào năm 1931, con tàu đã bị mắc kẹt giữa hai tảng băng lớn ở bờ biển Alaska. Gần 2 tháng sau đó, con tàu biến mất không dấu vết và đội cứu hộ đã ngưng cuộc tìm kiếm vì nghĩ rằng con tàu đã chìm xuống biển. Vài ngày sau đó, một người Eskimo tìm thấy con tàu ở khu vực gần đó. Điều kỳ lạ là con tàu vẫn tiếp tục di chuyển, dù không hề có người lái rồi lại biến mất. Kể từ đó, tàu Baltimore cứ lên đên trên biển, nhưng bất cứ ai khi nhìn thấy nó mà cố gắng tiếp cận thì thời tiết sẽ lập tức chuyển xấu. Có lời đồn đại rằng con tàu đã khiến không ít người phải bỏ mạng khi cố gắng leo lên nó. Ba. Caron Adeering. Vị trí số 3 trong 7 con tàu ma đáng sợ nhất mà không quốc gia nào dám nhận đó chính là Caron Adeering. Tàu được xây dựng vào năm 1919, có 5 cột buồm dài. Đó là một schooner xinh đẹp nhưng có cuộc sống ngắn ngủi chỉ trong 2 năm. Năm 1921, trong khi làm nhiệm vụ chở hàng, nó đã bị mắc cạn tại vùng Cape Hatteras, Bắc Carolina, khu vực từ lâu đã nổi tiếng bởi rất nhiều vụ đắm tàu. Điều kỳ lạ chính là dù con tàu không bị đắm, nhưng khi đội cứu hộ đến được tàu, thì tất cả 11 thành viên phi hành đoàn đã mất tích. Con tàu không còn bóng dáng con người, trong khi toàn bộ đồ dùng cá nhân cùng 2 chiếc xuồng cứu sinh đã biến mất không dấu vết. Họ đã đi đâu? Trong khi bếp ăn, thực phẩm chuẩn bị cho bữa ăn vào ngày hôm sau vẫn còn nguyên vẹn. Chính điều này đã làm Caron Adeering trở thành một bí ẩn hàng hải tốn nhiều công sức tìm hiểu nhất lịch sử. Người ta cho rằng sự biến mất của phi hành đoàn liên quan đến tam giác quỷ Bermuda, nơi mà hàng trăm con tàu đã một đi không trở lại. Cuộc điều tra cuối cùng kết thúc vào năm 1922 mà không có một câu trả lời chính thức nào về số phận của Deering. Sự biến mất của phi hành đoàn Caron Adeering trở thành một trong những bí ẩn lâu đời của biển cả. Cho đến nay vẫn chưa có lời giải thích hợp lý. 2. Tàu ma Trung Quốc. Tại vùng biển Bình Thuận của Việt Nam vào năm 2016, ngư dân La Di từng phát hiện một con tàu ma kỳ lạ. Từ những ký hiệu trên thân tàu ma được xác định đến từ Hải Nam Trung Quốc. Tàu có tên Huỳnh Lâm Ngư, số hiệu 19007. Khi được phát hiện, con tàu trong tình trạng vỏ đã hoen rỉ, nhiều cửa kính đã vỡ, lớp sơn bong tróc. Tàu to gấp nhiều lần so với tàu cá của ngư dân trong vùng. Các thiết bị trên tàu đều bị hỏng, không có ngư lưới cụ, trụ tời đã hỏng và không có neo. Trên tàu có 12 phòng nghỉ cho thủy thủ đoàn, tuy nhiên lại không có bất kỳ bóng dáng con người nào trên tàu, cũng không tìm thấy được các giấy tờ liên quan đến con người và phương tiện. Trên bong và thân tàu không có dấu vết đạn bắn, máu hoặc các dấu vết khác, nên có thể loại trừ khả năng tàu đã gặp cướp biển. Vậy thì con tàu từ đâu đến và nó đã lên đên trên biển bao nhiêu lâu? Hay sự biến mất của thủy thủ đoàn là một trong những vô vàn những câu hỏi được đặt ra cho sự trôi dạt trên biển một cách kỳ lạ của con tàu ma? Trong khi lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận liên hệ với phía Trung Quốc để xác định chủ nhân của chiếc tàu cũng không mang lại kết quả. 1. The Flying Dutchman. Cuối cùng trong danh sách ở vị trí số 1 là con tàu ma mang tên The Flying Dutchman. Trong văn hóa dân gian hàng hải, người Hà Lan bay Flying Dutchman là con tàu để lại ảnh hưởng sâu rộng nhất, truyền cảm hứng tới vô số tác phẩm nghệ thuật từ hội họa, phim ảnh, sách đến nhạc kịch, thơ ca v.v. Hẳn những ai đã từng xem phim Cướp biển vùng Caribe phần 2 và 3 đều đã từng nghe đến tàu Flying Dutchman. Sự thật, con tàu này đã từng có mặt vào khoảng thế kỷ 17 do Van Staten làm thuyền trưởng. Vào năm 1641, chiếc tàu gặp một cơn bão lớn ở mũi Hảo Vọng. Dù vị thuyền trưởng đã cố gắng hết sức để chỉ huy lèo lái con tàu với hy vọng đưa thủy thủ đoàn an toàn vượt qua cơn bão. Thế nhưng mọi cố gắng của ông đã bị biển cả chôn vùi và tất cả người trên tàu đều đã chết trong tai nạn đó. Điều đáng sợ là trước khi chết, thuyền trưởng Van Staten đã hét lên thề rằng sẽ trở lại mũi đất này dù có phải ở trên biển cả cho đến ngày tận thế. Kể từ đó, những chiếc tàu khi đi đến khu vực mũi Hảo Vọng thường nhìn thấy tàu Flying Dutchman xuất hiện giữa biển khơi, dẫn đường cho những chiếc tàu khác khiến chúng bị cạn nước. Có khi con tàu còn xuất hiện trong bão cùng với người thuyền trưởng mắt đỏ và tiếng thủy thủ hò hét trước khi chết.
Theo truyền thuyết, sự xuất hiện của con tàu chính là điềm báo của sự chết chóc. Ngày nay, người Hạ Long Bay là chủ đề trong nhiều tác phẩm nghệ thuật, truyện kinh dị, phim ảnh và nhạc kịch. Hãy comment bên dưới con tàu ma nào làm bạn đáng sợ nhất. Bạn hãy thử là một nhà khoa học và lý giải cho sự tồn tại của những con tàu này. Để lại sự giải thích của bạn cho mọi người biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.